Con máy bay kìa. Có máy bay nha. Xin chào tất cả anh em nha. Bữa nay mình sẽ quay máy bay. Hello. Trưng bày, khu trưng bày máy bay nha các bạn. Hello. Hello. Hello, con chào nha. Đây là một chiếc máy bay, không biết chiếc máy bay gì. Màu trắng. Chỉ biết là máy bay cổ của ngày xưa thôi, được trưng bày ở Bà Rịa Vũng Tàu. Màu trắng hả con? Thấy màu trắng hả? Không nói nữa. Không nói nữa hả? Không nói nữa. Không nói nữa. Để Nói nhiều quá. nói nhiều quá, đi qua đây coi chiếc màu xanh với anh ơi. Đây là một chiếc xe. Wow, một chiếc xe gì nữa Duy anh ơi, đây này, đây nè. Một chiếc xe cổ nữa. Thấy chiếc xe cổ không? Không. Đó, xe cổ này nè. Đâu? Đây nè. Đây kìa hả? Đó, xe cổ đó. Con nước đây. Chiếc xe kìa. Cái chiếc máy bay này hả? Bay bay. Chiếc xe á. Máy bay chiếc xe để bố coi buồng lái của chiếc xe nữa. Xe. Đi qua đây Duy anh ơi, con ơi đi ra đây nè, đi ra đây coi chiếc máy bay này đẹp hơn nè. Duy anh đi từ từ cả té nha. Bố coi máy bay rồi, bố thấy máy bay rồi, bây giờ để bố coi cái xe. Đây cái xe cổ đây. Xe cổ rồi chiếc cano nữa Duy anh ơi, không phải cano đâu. Chiếc này là chiếc gì đây không biết, giống cái tàu gì. Tàu gì á Duy anh ơi, đây nè, Duy anh ơi, cái này nè. Duy anh thấy không? Rồi tiếp hai cái nữa đây, hai cái xe cổ nữa. Xe từ thời chống Pháp hay sao ấy. Rồi thêm một chiếc máy bay nữa. Duy anh ơi đi ra con máy bay với con. Đây nè, đây nè. Đây nè con, đây nè chiếc máy bay này khác với chiếc máy bay nãy nha. Chiếc này màu gì Duy anh ơi? Đây bố này ra đây bố coi chiếc này màu gì nè. Đây chiếc này màu gì Duy anh? Màu đen. Màu đen phải không? Chiếc màu đen. Đi xuống đây bố dặn dắt tay này cả té nè con. Đây Duy này nè. Duy anh đi theo bố cả té nha. Duy anh giỏi nha. Ngồi đây hả? Rồi thêm hai chiếc bút bùng này nữa mới là bút bùng thời nào đây. Chắc xe chở lính nè. Xe chở lính rồi. Chiếc máy bay hả? Bố thấy mấy chiếc máy bay luôn. Mấy chiếc xe luôn, mấy chiếc xe này xe từ thời nào đây? Chiếc xe màu trắng. Màu trắng hả? Xe màu trắng bên này nè. Xin chào máy bay nha. Hello. Máy bay từ thời nào đó? Còn một khu bên kia nữa Duy anh ơi, khu bên kia kìa. Khu bên kia là xe Honda với xe ô tô cổ với xe lam Duy anh nha. Duy anh coi bên nó coi không? Đây nè bên này nè Duy anh. Con máy bay kìa bố ơi. Con coi máy bay này thôi hả? Trời gần tối rồi, không có gió đâu con. Gần tối rồi nha. Bữa nào bố con mình đi buổi trưa coi cho nó rõ nha Duy anh. Nha. Bữa nay gần tối rồi. Bữa nay gần tối rồi nên là chỉ quay được bao nhiêu thôi. Hả? Bữa nay gần tối rồi bố con mình chỉ quay được bao nhiêu thôi. Máy bay kìa bố ơi. Máy bay hả? Anh Tâm bố ơi. Anh Tâm đi quay xe Honda, xe ô tô cổ rồi. Đừng đi lên nó té con ơi, xe đó. Đó.
chiếc xe gì đây? Giang chiếc xe gì đây? Xe màu đen hả? Ôi, Bay đâu rồi? máy bay bên kia kìa, đi qua anh Tâm không? Anh Tâm kia kìa. Đó, nó nhiều xe lắm. Rồi, để bố con mình đi qua bên kia nha. Đi qua bên kia không, bố tắt nha, bố tắt máy, bố qua bên kia, bố quay tiếp nha. Đi.